Chào các bạn, Nhất Tín xin giới thiệu các bạn sản phẩm bộ chuyển tín hiệu 4 CPU dùng chung một màn hình, chính hãng của MT-Viki 460KL. Chính tay tôi là hộp sản phẩm. Sản phẩm có tên gọi là KVM Switch. Mã sản phẩm 460KL. Ở đây có sơ đồ kết nối in trên vỏ hộp, các bạn có thể xem và tham khảo. Sau đây sẽ mở hộp sản phẩm để các bạn có thể quan sát. Đi kèm sản phẩm làm giấy hướng dẫn sử dụng, các bạn có thể xem và tham khảo. Ở đây một số mã của sản phẩm khác nữa của MT-Viki KVM. Đi kèm sản phẩm còn có 4 sợi cáp KVM USB. Các bạn có thể thấy ở đây sợi cáp KVM của chúng ta. Một đầu USB, một đầu cổng VGA. Đây là sản phẩm bộ switch KVM 4 cầu, 4 CPU chạy. Các bạn đưa tín hiệu vào từ 4 cổng này, PC 1, 2, 3, 4. Các bạn đưa 4 tín hiệu từ 4 cây máy tính các bạn qua cổng VGA này vào đây. VGA này các bạn cắm ra màn hình của bạn và một màn hình duy nhất của 4 cây này. Đây là nút chuyển từ cây 1 sang cây 4, các bạn có thể chuyển khi các bạn sử dụng. 3 cổng USB 2.0, các bạn dùng để cắm chuột bàn phím các bạn vào đây để điều khiển các cây này. Chất lượng hình ảnh của sản phẩm này lên đến 1920 x 1440, băng thông 250 MHz, rất là cao. Với giải pháp này các bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều không gian và màn hình của các bạn. Các bạn chỉ cần một màn hình mà có thể điều khiển được cả 4 cây, rất là tiện lợi và tiết kiệm kinh tế. Tôi đã giới thiệu xong bộ sản phẩm bộ switch KVM chính hãng của MT-Viki, chuyển tín hiệu từ 4 CPU sang một màn hình. Mã sản phẩm là MT460KL. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của chúng tôi.